Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày Chủ nhật 28 tháng 3, một ngày rất là đẹp trời. Chúng tôi rất là có thiện duyên được có Hòa Thượng Thầy Tenzin Châu Sẵn là giám đốc của trung tâm tu học và cũng là thư viện ở Ithaca ở New York. Và Hòa Thượng Tenzin Châu Sẵn đã đến viếng thăm tòa soạn của anh em chúng tôi. Đây là một điều mà làm cho tòa soạn anh chúng tôi rất là vui mừng, và đây là một phước lành mang lại cho tòa soạn. Và đồng thời bên cạnh tôi là chị Thúy Phượng, là một người Phật tử luôn luôn đi theo quý thầy, làm mục đích duy nhất đó là hộ pháp và truyền tải từ tiếng Anh sang tiếng Việt cho cộng đồng Việt Nam mình hiểu được lời của Phật dạy, hiểu được những lời tổ sư và các thầy của các thầy Tây Tạng, và hiểu được cái môn tu đó là Kim Cang Thừa của các thầy Tây Tạng như thế nào. Đó là thầy Thúy Phượng. Đầu tiên thì con xin mời Hòa Thượng Châu Sẵn gửi lời chào đến quý vị thính giả, và sau đó mời chị Thúy Phượng. So he invites you to say hello to the audience. Thank you so much for inviting me, and I'm so a great honor to speak with your TV channel towards the Vietnamese Dharma friends. Thank you. Dạ, kính thưa tất cả quý vị, tôi tên là Thúy Phượng. Tôi thường đi theo để chuyển ngữ cho quý thầy Tây Tạng, và thầy Châu Sẵn La mới vừa gửi lời chào thân ái đến tất cả quý vị, và gửi lời cảm niệm công đức của Nhật báo Kali Today đã mời thầy đến đây để chia sẻ với quý vị một vài điều trong tu viện và trong thư viện mà thầy sắp sửa xây dựng. Cảm ơn chị Thúy Phượng. Dạ thưa quý vị, thì không ngoài mục đích nào Hòa Thượng Châu Sẵn cũng giống như chị Thúy Phượng đến đây là để gửi đến cái tâm tư của mình về vấn đề làm thế nào gây được một số quỹ để xây dựng, thứ nhất là một cái trung tâm tu học, và điều thứ hai là một cái thư viện, và anh chị Thúy Phượng. Dạ. Ok, điều thứ nhất có thể là con xin hỏi thầy, thầy có thể nói sơ qua vấn đề cái khởi niệm lúc ban đầu về cái vấn đề xây dựng cái thư viện và cái trung tâm tu học như thế nào, lý do gì? Can you please explain briefly the idea and the reason that you have the idea to start building the library and the learning center in New York? Mm-hmm. Yeah, that like in 2016, maybe it's early like 2011, 12 when I first came to Ithaca, New York. So we teach Buddhist philosophy for the American students. At the same time, I used to go to study English. So I visit one library. There is the book collection of His Holiness Dalai Lama. So after a few months, I visit again there. So the bookshop is closed. So then I asked what happened. They said that due to financial problem, they shut down the library. So that time I thought, oh, how nice if we have built His Holiness Dalai Lama's his officially like library, that we can keep his books and educate the young generations. Mm-hmm. So that's how that idea came to my mind. Mm-hmm. That's your idea, right? Yes. Mm-hmm. Dalai Lama approved your idea? Oh yes, after I that had idea, so then I've been so busy with the build temple and students quarter, monks quarter. It takes maybe 4 or 5 years. Mm-hmm. So then 2016 I visit Dharamsala. So it's I think maybe
between April. So that time still it's cold there. So I woke up so early morning, around 4 a.m. So I fully waked, and maybe due to a little bit cold weather or jet lag. So that time, that idea came back to me. So then I wrote down, and then I approval to apply to our abbot and board members, and they says it's so good idea. So then we, of course, we applied to His Holiness Dalai Lama, and His Holiness said it's great idea, really good idea. So that's, since then we started and work on that project. Thank you. Xin mời chị Tư Phượng. Khoảng chừng năm 2011 đến năm 2012, lúc đó tôi có dự định sang Hoa Kỳ, và khoảng cuối năm 2016 tôi đã có dịp đến New York. Lúc đó tôi dạy về các triết lý Phật giáo cho những người học trò người Mỹ tại đây. Và tôi có một cơ duyên là tôi đến thăm một cái thư viện gần đó. Nhưng tiếc thay, một vài tháng sau tôi trở lại cái thư viện và tôi biết được rằng là thư viện đã đóng cửa. Lý do duy nhất là vì không có đủ tài chánh để tiếp tục hoạt động. Do đó tôi thiện nghĩ là chúng ta sẽ cần một cái thư viện để chúng ta giữ gìn và quảng bá tất cả những cái triết lý Phật giáo, cũng như là các cái sách để cho những người học trò chung quanh vùng này họ có phương tiện để mà họ tu học. Thì bẵng đi một thời gian, vài năm sau đó tôi lại có dịp đi qua để viếng Dharamsala, đó là thủ phủ của những người Tây Tạng tị nạn tại Ấn Độ. Thì một hôm vào buổi sáng sớm, lúc đó trời rất lạnh, tự nhiên cái ý nghĩ phải cần có một cái thư viện ở tại cái địa phương New York, Attica, New York lại quay trở lại trong ký ức của tôi. Thế là tôi vội vàng tôi lên tôi trình cái ý kiến này lên Đức DaLai Lama và tất cả chư tăng ở trong tu viện, và Đức Lama cũng như tất cả chư tăng đều rất là hoan hỷ, vì các ngài nghĩ rằng điều này là điều cần thiết. Dạ, cảm ơn chị Tư Phượng. Okay, so the second question, may you tell the audience a little bit about your project? I think as you know that this is the first ever going to be His Holiness Dalai Lama's official library learning center. So of course you see there are many libraries around the world, especially in America. There are lots and lots libraries, but His Holiness Dalai Lama library is going to be very special and very unique, because we are going to have His Holiness Dalai Lama's books, over 500 or 700, and translation into I think 46 or 7 different languages. So 500 to 700 collections books of Dalai Lama being translated into different languages. His Holiness Dalai Lama's book, and there are 46 or 7 different languages, like English, Chinese, Vietnamese, Korean, German, French, something like that, So then, of course, His Holiness Dalai Lama's teachings are, I think, so relevant to today's world. Of course, as a Buddhist, we have there are many teachings of Buddhist teachings, but it's not easy to teach young generations and apply day-to-day life. But His Holiness Dalai Lama's talks and advice and teachings, I think
everybody can study and easily understand. And even those non-believers, they can apply his teachings in their daily lives. So that's why I think his library is going to be something very special. Thường thì quý vị thấy là riêng nước Mỹ hoặc là tất cả mọi nơi trên thế giới, chúng ta có rất là nhiều thư viện. Tuy nhiên đây sẽ là một cái thư viện đầu tiên của Đức DaLai Lama đời thứ 14. Ngài viết khoảng 500 cho đến 700 quyển sách. Và tất cả các sách Ngài viết ra hoặc Ngài giảng dạy đã được dịch ra thành 46 ngôn ngữ khác nhau trên thế giới. Và tôi thiện nghĩ rằng là những lời dạy của Đức DaLai Lama rất là đơn giản và thích hợp với cái thế hệ ngày nay. Những người trẻ muốn tìm hiểu đến Phật Pháp, nghe đến và đọc đến những cái lời dạy đơn giản của Ngài thật là thiết thực. Do đó tôi nghĩ rằng phải có một cái nơi để duy trì lại tất cả những lời dạy của Ngài. Điều đó rất là cần yếu. Thưa chị Thị Phượng, thì không biết là có thể thưa thầy cái dự án cho xây một cái trung tâm tu học và đồng thời thư viện như thế này thì như vậy kinh phí bao nhiêu vậy? So the total fund that you expect to build this library and the learning center is about how much? Its entire project budget is 7 million. So so far we raised 5.5 million. So we have to raise 1.5 million more. Kinh phí để xây dựng thư viện và cái cơ sở học thuật này tổng cộng ước tính là khoảng 7 triệu. Hiện nay tu viện Nam Gao đã gây quỹ và đã có được 5,5 triệu. Do vậy tu viện cần thêm khoảng 1,5 triệu nữa để hoàn tất. Thưa thầy, thì 5,5 triệu này đến từ đâu thưa thầy? Where is that 5.5 million coming from? I think that's donation came from many different foundations and individuals, and lots from our Vietnamese Dhamma friends. Cái số tiền 5,5 triệu mà tu viện nhận được cho đến giờ phút này đó, đa số là do những cái sự đóng góp từ các tư nhân, những cái người Phật tử hằng tâm hằng sản, hoặc là cũng do các cái hội đoàn khác đóng góp vào. Không biết rằng là thiếu dưới có một số mạnh thường quân họ cho mượn tiền mà không lại thì không biết là quý thầy có có làm điều đó hả? So he thinks that there's a few people, a few benefactors. They always lend the money without interest. So are you interested in that? Yes, but I haven't met those kind of people so far. I have $10. Oh, yeah. How about 10,000? Yeah, some people they have a mind, they have a good deed to donate and to give a land or to give a loan without interest. The most of the people they give a lot of people, more than $25,000, $50,000. And I saw the only people they loaned without interest about $100,000. Yeah. Many Vietnamese people that, right? Thì hy vọng rằng là những người Việt Nam mình á quan tâm chị Thủy Phượng hả? Mình có thể mình đóng góp hoặc là mình cho vay hoặc là cho mượn hoặc là donate là biểu không hả? Để cho quý thầy xây dựng được một cái library. Chút nữa thì có thể thầy nói vấn đề mục đích tại sao mà có cái library như thế này và mục đích tại sao có cái trung tâm center này hả? Rồi có thể là thầy giải thích thêm nữa. Có thể là thầy cho con biết là làm thế nào để mình vận động được một số tiền còn lại khoảng là 1,5 triệu Mỹ Kim để mà hoàn tất cái công trình. He is very worried
about the 1.5 millions that still needed. So what is your idea? How? The how is a big question. What do you think that you can fundraise, do any fundraising for that 1.5 million? I think from the beginning, it seems very impossible, you know. I met many people, so instead of they encourage me, and some people they encourage me. Oh, it won't be happen. It's a kind of a dream. You're telling about the dream, these things. So what I thought is everything is possible, you know. One Tibetan great master we call Milarepa, he built 9-story building Really? by himself. Wow. He built brick by brick, yeah, by himself. So one day, one of his Dhamma friend helped him to big rock, you know, built in the built. So next time his master came and asked him, you know, who brought this big stone there? So Milarepa said that, oh, my Dhamma friend. Then he said that I asked you to build, but I didn't ask someone to help and build this temple. Oh. So then he told him, take it back. Oh, really? Yeah. So take everything down. That stone, big stone. The stone down. Stone. Uh-huh. So I thought, even that moment, you know, that early century, he built that 9-story building. So why can I, you know, build His Holiness Dalai Lama library in this digital world, you know? So I thought surely there are some people come and help this project. So far we raised 5.5 million. So I'm quite confident that we can raise the rest of this money. What is the main point? You build the library and a learning center. It's not for you, but for everybody, right? Yes. Right, you think Yeah. you will. Dạ. Thưa tất cả quý vị, thầy Chosangla có giảng nghĩa là từ cái lúc khởi đầu đó, mọi cái việc mà nghĩ đến là sẽ cần phải xây dựng một cái thư viện đó dường như là khó có thể thực hiện được. Impossible. Dạ, dường như là rất là khó thực hiện. Và đã từng có những người bạn hoặc là những người quen hoặc là những người mới biết thầy thôi, cũng thay vì khuyến khích á, thì những vị đó lại nói một cách tiêu cực hơn. Tuy nhiên thầy vẫn vững chắc với cái ý nghĩ của thầy, và thầy nghĩ rằng là ở đời này tất cả đều có thể thành sự thật nếu mà chúng ta cố gắng. Vì thầy nhớ lại vào ngày xưa có một vị đại sư tên là Milarepa đã từng xây một tòa nhà 9 tầng mà xây bằng từng viên gạch một, xây tay và gom góp từng viên gạch. Sau đó có một người bạn của thầy Milarepa thấy như vậy cho nên có nhảy vào và có mang một cái tảng đá thật là to đến để giúp ngài. Nhưng mà tiếc thầy của đại sư Milarepa đến và thấy, và thầy sư phụ của Milarepa mới hỏi rằng, ồ, ai mang cái tảng đá mà to tới như vậy? Thì Milarepa nói rằng là tôi có người bạn đã mang đến để giúp tôi. Thế là sư phụ nói rằng, no, không được, tôi dạy cho thầy xây cái tòa nhà này mà thầy phải xây dựng bằng chính cái khả năng của thầy. Do vậy sư phụ đã kêu ngài Milarepa lấy cái tảng đá đó ra và trả trở lại cho cái người bạn đã từng cống hiến. A very interesting story, right? Yes. Trên cái điều đó thưa quý vị thì thực ra cái này có thưa về thầy, là thực ra là thầy làm cho mọi người chứ không phải làm cho chính thầy, và do đó cái công lao của thầy rất là to lớn. Cái đó thầy xây dựng một thư viện như vậy là được ý của ngài Đạt Lai Lama chấp thuận,
Và thầy nói đây là một phúc lợi cho dân chúng, cho Phật tử rất là nhiều, không phải là dân chúng nữa thì tùy phường thầy, mà cho tất cả mọi người khác tôn giáo nữa. Họ đến đó để họ nghiên cứu và họ tìm hiểu thêm, và đồng thời cái trung tâm tu học dùng cho mọi người. Thì điều đó mình rất là quý các thầy, các thầy đem công sức ra như vậy. Và bây giờ có những cái thắc mắc thế này. Ok, khi mà mình vận động, mình có tiền để xây dựng cái library và learning center, thì cái mục đích của cái trung tâm xuyên dương như thế nào? Xuyên dương cái giá trị của thư viện, xuyên dương cái vấn đề mà gọi là promote cái xuyên dương cái giá trị của thư viện, xuyên dương cái vấn đề mà tu học như thế nào? Okay, so the questions arise is once that you plan to build the library, to be realistic, he wants to know how and what is the right way to promote Buddha teachings. Because this library you build not for yourself. Obviously, it's going to be benefiting a lot of people. On a different reason. Right? Yes, of course, in our Buddhist country, we always build temple, right? So His Holiness Dalai Lama's his idea or his goal is a little bit different. So we Buddhist people, in especially Asia, we all generations, they are so devoted Buddha Dhamma Sangha. They go to temple, respect, and do this prostration, these things. But we don't pay that much attention to study what is the Buddhist philosophy is. So he always encouraging people, especially Buddhist community, to study Buddhist teaching. So that's why he told me this library must be learning center. So that's why this His Holiness Dalai Lama's library is going to be a learning center, and also we're going to teach 3 years curriculum, and we're going to do lots of workshops and conferences between Western philosophers and Buddhist philosophers, and also we're going to organize summer camp, young kids, teach them how to be better person, how to cultivate love, compassion, forgiveness. We have to teach from the beginning, from the first step, especially young generations. We always like saying world peace, like mantra, but world peace doesn't mean it came from sky or grow from the earth immediately, suddenly. So we have to train young generations, how to be compassionate, how to mindfulness, how to, gain perfect wisdom, compassion, these things. So then if we can see those and introduce those young generations, definitely there is possibility to promote love, compassion, harmonies within one family and within community, and then gradually entire world. So that is our main purpose, to build this library learning center. Thank you. Cũng như quý vị đã từng biết, tại những quốc gia theo truyền thống Phật giáo, nhất là những quốc gia ở Á Châu, thì chúng ta thường có khuynh hướng là xây chùa, xây tháp rất nhiều. Đó cũng là một cái điều rất là hay, vì đa số Phật tử rất cần cầu những cái nơi trang nghiêm để đến đó để có dịp tu học theo giáo pháp của Đức Phật, tu sửa và sám hối vân vân. Tuy nhiên Đức DaLai Lama thì Ngài lại có một cái quan niệm đóng góp vào trong cái ý tưởng là xây dựng chùa tháp. Ngài nghĩ rằng chúng ta
trong cái thời thế hệ này, chúng ta cần phải xây dựng một thư viện, và cái thư viện đó cần phải là một cái nơi chứa đựng sách vở, những kinh sách. Ngoài ra, thư viện đó cũng phải được phục vụ như là một cơ sở giáo dục, một cơ sở học thuật để xiển dương lời Phật dạy. Trước tiên, xiển dương lời Phật dạy là một trách nhiệm của tất cả những vị thầy tu theo Phật giáo. Xiển dương những lời Phật dạy đó cho các thế hệ trẻ về sau. Trước tiên họ biết được cái triết lý Phật giáo ra làm sao, họ biết được cái sự cần thiết của một cái tâm từ bi, sự cần thiết của một cái phát triển cái trí tuệ của mình để mà mình tu hành trên con đường như Phật dạy. Do vậy, cái thư viện này và cái cơ sở giáo dục này, Đức DaLai Lama đặc biệt nhấn mạnh rằng đây phải là một nơi mà có thể có được những cái chương trình dạy giống như là ở ngoài đời, và phải có luôn cả những cái chương trình dạy về Phật Pháp. Trong đó đương nhiên là lòng từ bi, cái trí huệ và tất cả mọi sự chia sẻ đều cần phải được nêu cao. Dạ, cảm ơn chị Thị Phương. Okay, mention about library, Thị Phương hả? Okay, cái library mình á, mình có thể mình giữ cái sách vở Phật pháp của được dịch ra, rồi mình giữ gìn bảo tồn cái sách của ngài DaLai Lama. Thì như vậy cái sách vở đó, cái library này có cho phép tất cả mọi người trên thế giới, không kể tôn giáo, thí dụ như là mùi là người Thiên Chúa giáo chẳng hạn, hay người Hồi giáo chẳng hạn, mùi có thể vào đó để nghiên cứu, để tìm hiểu Phật giáo. Does this library allow all of the Buddhists and non-Buddhists alike to come and to use the library? Yes. For instance, if he's a Catholic or he's Muslim, can he comes and Of use course. the library? So, His Holiness, one time I had a great opportunity to getting his blessing and his advice, and he said that once we build a library learning center, anybody can come, you know, no matter that background, you know, religious or politically different background, you know, believer or non-believer, anybody can come and study. So it's not necessary to be a Buddhist to come to His Holiness Dalai Lama's library. So I think that's really related with his first commitment, promotion of human values. So he made 3-4 commitments. And for number one commitment is promotion of human values. So I like love, compassion, forgiveness, tolerance, contentment, these things. And he he made very good example that religion is our secondary, you know. So from the birth, we are not belongs to any religion, even you don't know, no idea, right? But just after you're born from the mother, only you can, the mother, with mother's love and care, you survive. So mother already gave you the seed, love, compassion, you know, warm-heartedness, these things. So that's we have to promote. You know, we already have that seed, and we have to cultivate that. You know, so for example, like we can survive without tea, but we cannot survive without water. So tea is like religion, and the water is like our human values, love, compassion, forgiveness, these things. Even those non-believers, they have to practice those human quality or values, love, compassion. Without love or compassion and peace of mind,
there won't be happy life. You know, even you will survive, but your life will be miserable, right? So it doesn't matter whether you're believer or non-believer. We can practice our human values and cultivate that. That's a generally speaking. It doesn't matter who am I, Yes. right? I can come in to study until practice, right? Yes. Yeah. Yes. Thank you. Xin mời chị. Thầy Chô Sang La có trả lời cái câu hỏi đặt ra của anh Mùi. Thầy nói là đương nhiên rồi, chính Đức DaLai Lama đã có lần Ngài đã đến cái nơi này, Ngài đích thân chú nguyện, và lúc nào Ngài cũng nhấn mạnh với chư tăng ở trong tu viện là cái sự quan trọng khi mà cái thư viện được xây ra phải là mục đích để phục vụ mạnh mẽ cho đại đa số dân chúng, bất kể và bất luận người đó có tôn giáo nào. Vậy thì cái mục đích đầu tiên mà Đức DaLai Lama đề ra đó là Ngài lúc nào cũng muốn khuyến khích, xiển dương tất cả những cái phẩm hạnh cao thượng của con người, chẳng hạn như lòng từ bi, chẳng hạn như sự khoan dung, những cái sự an vui, biết đủ của con người. Theo tôi nghĩ, tôn giáo là một điều thứ yếu, thứ nhì. Tại vì nếu mà quý vị nhớ lại thì từ khi chúng ta chào đời, tất cả chúng ta không có ai có tôn giáo cả. Nhưng mẹ chúng ta là người đầu tiên đã dạy cho chúng ta, và cái hình thức đó nó như là một tôn giáo. Mẹ chúng ta đã gieo cho chúng ta một cái mầm đầu tiên, đó là cái mầm của tình yêu vô thượng. Và chính cái mầm móng yêu thương đó cũng phù hợp với tất cả những lời của Phật dạy. Do vậy, cái thư viện này sẽ phục vụ cho những cái mục đích như vậy mà Đức DaLai Lama rất là ôm ấp, và Ngài rất là muốn nhấn mạnh để cho chư tăng phải để ý vào trong công việc này. Không biết chị Thủy Phương có câu hỏi gì để với thầy không? My question is, I help you, or I come and support you in a way that obviously financially I support you too. But he's asking if I have any questions for you. My question is, the idea that you mentioned is very beneficial for sure. But then how do you make a big announcement so that everybody, not only in New York, let's say somebody in California, Florida, wherever, Alaska, will know the existence of this library? Thì thưa quý vị, thì một câu hỏi chị Thị Phượng đặt câu hỏi gì cho thầy không? Thì chị Thị Phượng, thưa quý vị biết là chị là người Phật tử luôn luôn hộ trì cho chư Pháp và chư quý thầy, chư Phật. Thì chị Thị Phượng thì đương nhiên là chị Thủy Phượng sẵn sàng giúp về tận tay, điều đó là điều chắc chắn rồi. Nhưng có cả thì Thủy Phượng muốn thầy muốn nói lên lời nói của mình để đến mọi người dân ở New York chẳng hạn, ở Cali chẳng hạn, hoặc là ở Las Vegas chẳng hạn, tìm cách nào đó là liên lạc với thầy để thầy có số tiền để hoàn tất được cái thư viện và cái trung tâm sinh hoạt này, tu học này, phải không chị? Yes. So my question is, Okay. Okay. Is that a good question? Very good question. Yes. A real good question. Very good, real good question. I think through your newsroom, maybe most of Vietnamese people will understand now, right? Right. But if those people who don't understand, they still can go to website Dalai Lama Library in lonelycenter.org. You can get information from there. Yeah. Right. Ok, bây giờ chị Phượng, khi mà thầy nói vấn đề siêu dương như vậy rồi, tức là mình mở cái library ra cho tất cả mọi người đều có cơ hội để beneficial đến đó để mà nghiên cứu, học tập, rồi mà thực hành nữa, practice nữa đó. Ok, thì bây giờ những công việc nhiều như vậy, làm thế nào để mình nuôi dưỡng được điều đó, foster the value? The goal is to serve the
popular, non-Buddhist, Buddhists alike. But then how and what do you think to maintain the service that you planning to give out to the public? How? Oh yeah, that's as I mentioned earlier. We have 3 curriculum, and we are going to organize minor life conference, and we Western philosophers and Buddhist philosophers, we bring together, and we discuss our thoughts. We're going to share our different background and different thoughts, how to promote those human values, and especially we are number one, we focus for young generations. I think that's so important. To maintain the service of the library that provide to the public, you think that it will need a lot of manpower, just like how many monks or how many employees that yes, you will? We right now of course our temple is excuse me, just sit next to the library learning center. So we, of course, those monks and staff members going to be help, and especially we maybe in the library at least we have 4 people will work in the library, and then all those most of our speakers, Western speakers and Buddhist speakers, we will invite physically or through Zoom, and I think through this library, I'm quite sure we can contribute a lot of community in America. Thầy Cho Sang có nói rằng là như thầy đã trình bày trước đó, thì tất cả những cái mục tiêu đề ra mà cái thư viện và cái cơ sở học thuật này sẽ cống hiến sẽ phải cần thiết đến khoảng chừng ít nhất là 4 vị tăng để thường xuyên trông coi. Tuy nhiên điều thuận lợi là vì thư viện và cái cơ sở học thuật này được xây dựng gần với lại cái tu viện Nam Gao ở Ithaca, New York, cho nên chư tăng có thể qua lại một cách dễ dàng để trông ngó và giúp hoàn thành tất cả những cái mục tiêu đề ra. Đó là tính cách là thầy nuôi dưỡng được cái giá trị luôn luôn là. Dạ đúng rồi. Bây giờ khi mà mình đã xây dựng mình nuôi dưỡng được cái trung tâm rồi, bây giờ mình làm thế nào để mà là bảo tồn cái đó, preserve the value. Cái đó là quan trọng nha. So he said that it's a very very good idea, excellent idea to promote the values, the human values, and to foster. But the main thing and the most important things is how do you maintain and preserve the very precious, of course, priority is the Dharma teachings. As I mentioned that earlier, we are not focused for Dharma teaching. We are focused for more moral, study and promote human values and religious harmony and preservation of Tibetan culture, and also we trying to teach people for the ethics for whole world, as His Holiness mentioned. So we are not focused on Buddhist philosophy. This is more like everybody has mentioned. How about Tibetan culture? Tibet culture. Tibetan culture is very related with promotion of human values. Tibetan culture is based on the human values. We, our culture is more like, we always saying that do not commit any sin, or do not commit any evil things, and
promote your values and subdue your mind. This subdue your mind and purify your negativities. So that is more related with our culture. So basic on So subdue your mind and what? subdue your mind and kind of decrease your delusions. Oh, I see. Thầy Cho Sang có giải thích rằng là cái thư viện này và cái cơ sở học thuật này đó đương nhiên là giữ gìn và bảo tồn các kinh sách Phật giáo. Tuy nhiên Đức DaLai Lama nhấn mạnh là không phải Ngài chỉ đặt chú tâm vào cái việc bảo tồn cái học thuật của Phật giáo mà thôi, mà Ngài nhắm đến một cái sự xiển dương rộng rãi cái triết lý Phật giáo, cái văn hóa của người Tây Tạng. Tại vì Đức DaLai Lama nghĩ rằng, và thầy Cho Sang cũng nghĩ rằng, cái văn hóa của người Tây Tạng rất là gần gũi với tất cả những cái phẩm hạnh, những cái phẩm giá mà chúng ta cần biết về một con người. Chẳng hạn như cái phẩm giá của một con người được liệt kê như sau là tránh làm các điều ác, và chúng ta hãy thu phục lại tâm của chúng ta để chúng ta càng ngày càng bớt đi làm các việc ác, để tăng trưởng cái tâm lành, để làm việc lành. Thưa thầy và thưa chị Thủy Phượng, thế này là không nhận cho những người và Phật tử họ đóng góp để xây dựng cái library này hoặc là xây dựng cái learning center này, mà có thể nhiều người mà không phải là Phật giáo. Những người đó có thể là Tin Lành, những người đó có thể là Cơ Đốc giáo, và những người đó có thể là Hồi giáo, và những người đó có thể đạo Ông Bà, hoặc là đạo Cao Đài. Họ sẵn sàng họ đóng góp cho vấn đề này. Thì thưa thầy có thể là nói một cách rõ ràng hơn là đạo Phật không phải là tôn giáo, mà đạo Phật là một khoa học của tâm thức, gọi là science of the mind and consciousness. Để thầy có thể clear vấn đề đó được không? So he said that obviously the goal to fundraising is not that you're looking only at the Buddhist community. You look forward to the non-Buddhist community, for instance, Catholic, Muslim people, and they are keen, they're very happy to contribute, to make contribution. So what is your plan, how that you can announce or stay close to and let them know so that they can contribute? Normally we send out those announcement or fundraising applications. We send through website and emails. So it's we receive lots of donations. Not only Buddhist people, Buddhist community. There are lots like our Christian brothers and sisters, and also some people they are non-believers. So I'm quite confident that people who everybody loves, love, compassion, and His Holiness Dalai Lama's messages. So I think not for the Buddhist community, I think everybody can or they come want and to do support. meditation, right? Yeah. Or practice meditation, Yes. mindfulness. Mindfulness, yeah. You see, like whenever we go, like Facebook, Google company, we think Facebook, Google company, they have a meditation room there. Oh yes, for sure. So I think I know everybody want to calm mind, peaceful mind. So that is we are going to provide, and we're going to make one location for that purpose. So I sure hope that you will have a Zen room, Of a course. special place so that people can come in and practice Zen. Yeah, because many there students who study with us, most of them they practice Zen, and then later on they study Tibetan Buddhism. I see. Of course, Zen is very much,
very strong related with Tibetan Buddhism too. And that is the way the library and learning center are bring beneficiary for all the people. Yes, yes, Yes. cho tất cả Yeah. mọi người, mọi giới. Yeah. Dạ. Thầy Châu Săng có chia sẻ với Thúy Phượng trước đây. Thầy nói rằng là thầy rất là tự tin, tự vì thầy đã từng nhận được những cái sự ủng hộ từ rất là nhiều người, những người đạo Công giáo, đạo Tin lành, và vì cái lý do là cái thư viện được mở ra với những cái mục đích rộng rãi, chứ không phải là chỉ có truyền giáo mà thôi, cho nên tất cả mọi giới đều cảm thấy là rất là hoan hỷ và đều nhảy vào để mà ủng hộ cho cái chương trình thực hiện được thành công. Còn cái điều này thưa chị Thùy Phượng và thưa thầy này. Ok, thì bây giờ là Mùi không có chỗ nơi để practice hả? Yeah. Ok, thì bây giờ Mùi muốn trở thành membership, permanent membership phải không? Hoặc là temporary membership. Good idea. Yeah. Ok, thì bây giờ mình phải làm sao đây? Yeah. Mình đương nhiên thì mình vào đó, mình phải chứ đó, mình phải có làm cái gì đó để mình đem cái vấn đề xây dựng và mình đóng góp để còn trường tồn nhé, để bảo tồn chứ. Yeah. So he said that it's a very good idea that the library can contribute to everybody like that. But his question is how he can contribute, or how the non-Buddhists alike know the project number one, and kind of like, do they have to become a member? Yeah, we have in the website, we have membership program there. So if you make the donation like 10,000, it's lifetime membership, you know. Oh, really? Yeah. So I only need 1,500 people more. That's it. No, but that is only for the construction. What about the maintenance? What about the long term? Yeah, of course. Those people who become a lifetime membership, they will remain a long life, so they can help continually. Thầy khuyến khích tất cả chúng ta, nếu mà muốn biết thêm nhiều chi tiết về cái dự án này đó, thì chúng ta có thể vào website. Vào website thì trong website có một cái chương trình để rằng mà chúng ta có thể trở thành một thành viên của cái hội. Thì chẳng hạn như là thầy mới vừa nói rằng là nếu người nào cúng dường 10.000 đồng thì sẽ trở thành một thành viên suốt đời. Rồi anh Mùi anh có đùa anh nói chứ, và Thúy Phượng cũng thắc mắc, bây giờ nếu mà bây giờ một người 10.000 thì bây giờ thầy sẽ cần bao nhiêu người nữa để xong 1,5 triệu. Nhưng mà xong cái đó rồi thư viện lại phải tiếp tục duy trì thì lại cần tiền nữa. Thì thầy nói chứ cái người nào mà được làm thành viên suốt đời đó là người đó có rất là nhiều công đức, là người đó sẽ sống dai lắm, và người đó sẽ tiếp tục ủng hộ. Thưa quý vị, thưa thầy và thưa chị Thúy Phượng, thì đó là cái mục đích của chúng tôi được trân trọng mời quý thầy đến để trình bày cái dự án đến quý vị. Đây là không phải là mình ngồi đó mà đợi các quý thầy cảm ơn mình hay là mình đóng góp, mà thực ra mình là những người cảm ơn thầy. Yes. Yeah. Tại vì sao? Tại vì thầy xây dựng cái điều đó, chứ không phải chúng cho thầy, mà cho chúng sanh, cho mọi người, mà trong đó có thể có mình nữa. Yeah. Cái phúc lợi đó về mình, chứ không phúc lợi đó về thầy đâu. Phải anh chị Thưa Vân hả? Dạ đúng ạ. Thì thưa quý vị, thì quý vị có xem qua được cái video này, là cuộc tâm sự của thầy cũng như của chị Thúy Phượng, thì quý vị có thể là ủng hộ vấn đề tình thầy cho cái trung tâm này được hoàn thành. Bây giờ một câu hỏi. Anh Mùi ơi, xin lỗi anh, trước khi đi xa hơn thì anh có thể nào lấy tất cả những cái information về địa điểm, về cái website của thầy để mà anh đưa lên trên đài không? Trên tất cả mọi web nữa rồi. Dạ. Thì một câu hỏi cuối cùng thế này, thì hình như là quý thầy có tổ chức một cuộc hành hương đi qua Viếng An Đức DaLai Lama, dạ. person
in person rồi, để gặp trực tiếp thầy đúng không? Và đồng thời là tham quan cái thủ phủ của ngài, cái thủ phủ lưu vong của ngài Đạt Lai. Và cái chuyện hành hương đó là như thế nào? He mentions about the trip that you will organize to come to Dharamsala, because you already explained it to me. So may I just say to the audience about the trip? Okay. Kính thưa quý vị, thầy Cho Sung trước khi vào đây, thầy Cho Sung có chia sẻ với Thúy Phượng một cái dự định của thầy là thầy sẽ tổ chức một cái buổi hành hương đi Dharamsala, Ấn Độ. Dharamsala là thủ phủ của tất cả những người Tây Tạng tị nạn sang Ấn Độ, và cái mục đích đầu tiên của cái chuyến hành hương đó là để cho tất cả mọi người đều có dịp để đến đảnh lễ và gặp được chính đích thân Đức DaLai Lama. Và thật sự thầy Cho Sung cũng có đề cập đến vấn đề là ngay cả chính Đức DaLai Lama cũng muốn được đích thân gặp tất cả chúng ta, tự vì ngài cảm niệm công đức của chúng ta, nhưng mà ngài không có cách nào để ngài đến gần mình được. Cho nên đây là một cái chuyến hành hương rất là ích lợi, tại vì nếu như mà chúng ta đến, đương nhiên thầy là một đại sư, thầy không có thể nào đến từng nhà hay là gặp từng quý vị được, nhưng mà nếu quý vị đến Dharamsala trước là thăm viếng cái thủ phủ này, và sau là để được ngài chúc phúc, ngài cảm ơn, ngài tỏ lòng cảm niệm công đức của ngài đối với tất cả những người đã từng ủng hộ cho cái chương trình. Có phải cái điều này thưa chị Thủy Phượng, đặc biệt là những người tị nạn Việt Nam mình ở Hoa Kỳ và các nơi trên thế giới á, tức là hình như ngài Đạt Lai Lama với quý thầy có một sự đồng cảm giống nhau, đó là mình bỏ nước ra đi, đó là người tị nạn phải không ạ? Yeah, the question of his thing, and I also totally agree that he said that the Vietnamese community and the Tibetan community, it seems like we have some common idea because we are both refugee. Yes, of course. When I think 2013, I took one big group, a Vietnamese group, to Dharamsala, and we had a very special audience and teachings from His Holiness Dalai Lama. And from the beginning, he said that we are same, we are same Buddhists, same follower of Buddhist teaching, and our same political situation. So we have, very much same our situation. So I think that's why whenever I go and Tibetan monks go to Vietnamese community, they always welcome and helping Tibetan monks and monasteries. So I'm always, grateful and appreciate their help. Thầy Cho Sung nói rằng là đương nhiên là tự vì thầy nhớ lại khoảng chừng năm 2013 thầy có tổ chức một nhóm Phật tử hành hương, một nhóm rất là đông người đến thủ phủ Dharamsala để viếng thăm Đức DaLai Lama, và cũng là một cái khóa tu học nữa. Thì Đức DaLai Lama lúc bấy giờ đã nói với tất cả những cái Phật tử và những cái người đi trong cái chuyến hành hương đó, ngài nói rằng là cái sự giống nhau giữa cái cộng đồng Tây Tạng và cộng đồng Việt Nam của chúng ta là nằm ở cái chỗ lưu vong. Chúng ta có cùng một hoàn cảnh về chính trị, một hoàn cảnh về quốc gia, chúng ta lại có cùng một cái hoàn cảnh đau thương, đó là phải rời bỏ quê hương để đi tị nạn ở xứ người. Do vậy mà đó cũng là lý do mà thầy Cho Sung La nghĩ rằng là những khi mà thầy đến bất cứ nơi nào gặp các cộng đồng Phật giáo Việt Nam, lúc nào thầy cũng được tiếp rước một cách là trân trọng và rất là vui vẻ, vì thầy thiện nghĩ rằng là tại vì chúng ta có cái sự đồng cảm, do vì chúng ta có tương tự với nhau những cái hoàn cảnh của đất nước, của chính trị như vậy. Dạ thưa thầy, những cái chuyện hành hương đó bây giờ còn tiếp tục hay là đã hết rồi?
So the pilgrimage plan, it will continue, or it's going to be only from time to time? This time I'm going to take a group, very special group to Dharamsala in October 24th, and October 28th we going to get a special audience from His Holiness Dalai Lama. So I thought it's a really good idea to take very special group to see His Holiness Dalai Lama, since he is not traveling USA, and it's better we go there and receive his teaching and blessings, Lần này thì thầy Chosala tổ chức một cái nhóm những người rất là đặc biệt để đi, từ vì sau đó, so after this trip, His Holiness has a special plans. That's why that you organize this trip from October 24th. No, I mean that His Holiness is not travel around the world, and especially USA. So I think it's good idea. I have to take one group to see His Holiness Dalai Lama and receive his blessings and teachings before he has any travel. Yeah, since he's in Dharamsala, so yes. But how many people are group? I'm expecting like 25 or 30 between that. Yes. Khoảng chừng 20 đến 30 người đi cái chuyến này anh ạ. Còn cái chuyến hành hương như vậy thưa thầy, vấn đề mình chi phí đi lại, vé máy bay, rồi ăn ở, đúng không? So rồi bao nhiêu ngày? The cost of the trip is it's around 5,000. Cỡ khoảng How many days? It's 12 days. 12 days. Cỡ khoảng chừng. So this actually this tour is one our idea is for the fundraise for the library learning center. So I have to make clear whatever I do, I'm working so hard for this project. It's not myself, not my family, not my relative, for the humanity, for the people, for the people. So I think people should understand. Yeah, of course we understand. Whatever they donated is go to the But library. actually, you have to pay for the airfare anyway. You don't own the airplane company, right? Yeah. So part of the cost will be used for airfare and for hotel. Is that correct? Yes. Okay. Thầy nói là cái chuyến đi này tốn cỡ khoảng chừng 5.000. Trong 5.000 đó gồm có tiền máy bay, tiền ăn ở, nhưng mà thầy cũng rất là hy vọng là tất cả quý vị có thể hiểu dùm cho thầy là đương nhiên là sự tốn kém đó một phần sẽ được dùng vào trong cái sự đóng góp để xây dựng cho cái thư viện, và thầy cũng hy vọng là quý vị cũng hiểu là thư viện này được xây dựng ra để làm lợi lạc tất cả chúng sanh, chứ cũng không phải cho thầy hay là cho gia đình thầy. Một nhóm bao nhiêu người cái này thầy nói? Thầy nói một nhóm cỡ khoảng từ 25 tới 30 người. Dạ. Thì có câu chuyện này có thể là mình sơ lược để cho thầy hiểu, và tức là mọi người đều hiểu luôn. Có một vị sư đã xây một cái tòa nhà để mà có nơi để mà giảng pháp á. Thì có một vị đại gia đó coi như là sugar daddy. Ok, thì đem tiền cúng cho thầy đó, một số tiền rất lớn. Thì cái vị đại gia đó đời thầy ngộ một tiếng cảm ơn. Mà vì thầy cũng ignore, thầy ngồi lơ, thầy không cảm ơn. Rồi ông đại gia này ông vẫn đứng đó, để thầy nhìn ông đại gia hỏi có phải ông đời tôi nói một lời cảm ơn phải không? Nhưng ông sai rồi. Ông đưa tiền cho tôi có trách nhiệm xây cái building này để phục vụ cho nhân loại, nên ông cảm ơn tôi. Okay, so he's telling a story. There's one time there's a monk that planning to build a big building, for the sake of all sentient beings or all Buddhists to come to practice. And that
he is a very wealthy man, so he contributed a big lump sum money. After his contribution, he didn't go home. He just stayed there and waiting. So the monk, kind of like guessing. So the monk asked the man, "What are you waiting for? Are you waiting for my appreciation, for my thank you? Because I built this, you contribute the money, but I have the responsibility to do the job, and I do this job for the sake of all. It's not for me, so you wrong. you should thank me instead of I thank you." Is that a good story? Very good story. That's the reason why we thank you. Yes. Thưa quý vị, thì đó là câu chuyện là đúng như vậy. Bây giờ ngài Châu Sang là có cái nhiệm vụ trách nhiệm nhân đồng tiền của chúng sanh, và thầy có cái trách nhiệm để hoàn tất cái công trình đó. Cái trách nhiệm rất lớn lao, mà nếu nặng lắm anh. Mà nếu như một công trình này không hoàn tất á, thì ngài Đạt Lai Lama nghĩ thế nào? Do đó thì gánh nặng của quý thầy rất là lớn. Do đó chúng ta nên cảm ơn thầy và mở lòng từ bi ra để cho thầy được hoàn tất cái sứ mệnh của thầy. Your mission, you complete your mission. Quý vị, nếu quý vị muốn biết thêm nhiều chi tiết về cái trung tâm tu học và đồng thời thư viện này, thì quý vị có thể vào trong cái web, cái trang mạng của quý thầy ấy, đó là DaLai Lama Library rồi learningcenter.org. Quý vị sẽ biết nhiều thông tin nhiều hơn nữa, rồi biết cái công trình này xây dựng thế nào, và cái công trình này phục vụ cho ai, và công trình này nếu được thì nuôi dưỡng cho những thế hệ trẻ sau này như thế nào. Đó một lời lọc nhất cho quý vị, cho đồng hương của mình, không kể là người có theo Phật giáo hay là không Phật giáo. Kính thưa anh Mùi, Thúy Phượng cần nói cái điều này. Thúy Phượng xin phép để nói tiếng Anh với lại thầy để cho thầy hiểu. Chú Sang là I'm a quick learner. And hearing the story that he just telling us, I should fold my hands and I say, please kindly accept my sincere appreciation for accepting my support, even small donations, financial, monetary, or my donation in translating or supporting you as far as transportation. This is my sincere, my heart desire, wish to do so. Thank you very much. Qua câu chuyện đó thì chị thấy chị Thúy Phượng thế này, chị nói là khi nghe câu chuyện đó thì chị Thúy Phượng ngộ ngay liền. Thấy ngộ ngay mà chị nói là quick learning, nó chị ngộ liền ra. Thì chị nói với thưa thầy rằng là những sự đóng góp của chị về tình tài, những cái việc mà chị giúp cho quý thầy để phiên dịch hay là chuyển ngữ ra, thì đó là chị cảm ơn quý ngài đã mang lại một cái duyên lành, mang lại có một cái sự thiện duyên nào đó để chị được phục vụ điều này cho quý ngài. Phải chị Thủy Phượng? Dạ đúng rồi. Yeah, I personally thank you, Jacqueline. She's always very supportive. Translation and financially, she contributed lots of money towards the library, and also there are many Vietnamese Dhamma friends and Vietnamese community. Sometimes I really can't imagine, Vietnamese people, when we go to their community, they always welcome, especially Tibetan monks. Warmly welcome. Warmly welcome, and they, we stay their house many months and even year, and they treat very nicely and help build temples, all these things. I really cannot explain properly. I can't imagine, but I really, from my case, whoever help and donate, make donations, I always thank
Thank you very much. Cái này em nhờ anh Mùi chuyển ngữ giùm. Thưa quý vị, thưa chị Thủy Phượng, thầy nói thầy không biết rằng thầy cộng đồng Việt Nam mình có một cái đồng cảm nào đó với quý thầy, mà khi quý thầy đến với cộng đồng Việt Nam, là cộng đồng Việt Nam nó giang tay ra đón quý thầy rất là nồng nhiệt mà rất ấm áp tình người. Thầy nói như vậy, thậm chí là họ trân trọng mời thầy ở tư gia của họ hàng tháng luôn. Rồi phương tiện đi lại này kia nọ không bao giờ họ phàn nào, không bao giờ nói gì trơn. Cái điều này làm cho quý ngài cảm kích vô cùng, chị Thủy Phượng. Dạ. Không có thể, các ngài không có thể tưởng tượng ra điều đó. Dạ. Phải đúng vậy. Dạ thưa, đúng rồi anh. Dạ. Thì đó là cái tâm tư của quý thầy nói tầng đầy lòng. Cái đó quý thầy Tây Tạng mà thầy đến cộng đồng Việt Nam mình á, thì Mùi thấy rằng là hầu như mọi người Việt Nam mình á, tìm đến vấn an thầy, rồi mời thầy về nhà mình để mà blessing, chúc phúc, và đồng thời có thể ban cho gia đình mình một bài pháp nào đó. Một bài pháp của quý thầy có thể thay đổi luôn cả cuộc đời chị Thủy Phượng. Em thay đổi nhiều lắm. Dạ, Thủy Phượng đồng ý. Cái vấn đề mà thì như compassion, lòng từ bi không thôi. Compassion không thôi, hay là mindfulness thôi, nó thay đổi luôn cả một cuộc sống của mình. Thay đổi luôn cái sự nghiệp của mình. Mà cái sự nghiệp đó có thể thăng hoa và giàu có hơn. Đúng rồi ạ. Thưa quý vị, thì đó là những lời tâm sự của chị em chúng tôi và của quý thầy. Thì, thưa quý vị mà ủng hộ thì quý vị có thể liên lạc với một trong những chị mà luôn luôn gắn bó với cộng đồng mình, cộng đồng Phật tử mình á, thì quý thầy đó là chị Bích Kiều. Chị Thủy Phượng thì làm một cái công tác là hộ pháp. Thì chị Bích Kiều á, vừa hộ pháp, vừa lo tình tài, vừa lo phương tiện đi lại cho quý thầy, lo tất cả mọi cái. Cái đó quý vị có thể liên lạc với chị Bích Kiều. Cái email của chị Bích Phượng là Bích Kiều Phan, là Phạm là Phan hả? Phạm Bích Kiều Phạm, là quý vị biết viết liền như vậy @gmail.com. Thì quý vị có thể liên lạc với chị, và đồng thời á, khi mà quý vị có thể viết check á, mà gửi về cho Bích Kiều á, thì có thể lên cái website của quý thầy á, là quý vị biết là library.learningcenter.org, là quý vị thấy có thể là quý vị viết cái memo đó là memo là Mengyang Monastery, CO Bích Kiều Phạm. Và địa chỉ của Bích Kiều á, là 2530 Parkside Road, Union City, tiểu bang Cali. Code đó là 94587. Thế có thể là sau này chúng tôi có thể đưa lên cái video. Em nghĩ là rất là tốt nếu mà anh cho cái chữ đó chạy lên trên thì người ta thấy rõ hơn. Và một điều mà tiền nhất là quý vị bốc phone lên. Đúng rồi. Nhanh được phải không? Là số điện thoại là 510 541 1943. 510 541 1943. Quý vị có thể là liên lạc thẳng trực tiếp với Bích Kiều vấn đề mình ủng hộ tình tài như thế nào, rồi có thể liên lạc với Bích Kiều vấn đề mà chuyển hành hương á, đi qua là Vân An, Đà La Lạt Ma. Bây giờ Đà La Lạt Ma cũng lớn tuổi, đi lại cũng khó khăn rồi chị. Đúng rồi. Do đó mình có cơ hội, người ta không biết rằng là đời vô thường mà. Thì ngài có thể là ngài viên tịch lúc nào mình đâu biết đâu, càng ngày càng lớn tuổi rồi. Thì điều đó là ngài chấp nhận chuyện vô thường mà. Mà ngài đã chuẩn bị tất cả mọi cái rồi. Thì quý vị có thể rằng là muốn đi một chuyến hành hương càng sớm càng tốt thì có thể liên lạc với Bích Kiều để tạo thành một nhóm khoảng 25 đến 30 người, một số tiền chi phí nào đó, rồi sắp xếp rồi có thầy Châu Sang La hướng dẫn. Thì một lần nữa thì quý vị có thể vào trong cái web á, là DaLai Lama Library Learning Center.org, hay là liên lạc với là Bích Kiều Phạm là gmail.com, hay là gọi thẳng ở số phone là 510 541 1943. Một lần nữa, thứ nhất là con cảm ơn thầy. Thầy đã cho cơ hội cho chúng con đã truyền tải
được những gì mà thầy muốn nói, và chúng con có cảm ơn thầy tạo cái phúc lợi cho chính con và cho chính người bạn bè của chúng con. So one more time, on behalf of Cali Today, he wants to say thank you very much, the sincere appreciation from his heart, because you give him the opportunity so that he can accumulate merit. Thank you very much. Thank you so much for inviting me and give me opportunity to share all those stories. So I really appreciate and thank you so much. I appreciate it. Thưa chị Thị Phượng, con gì muốn nói nữa không? Dạ, thưa Thúy Phượng nghĩ là tới đây cũng đủ. Nếu mà quý vị có thêm thắc mắc thì giống như anh Mùi vừa nói đó, thì quý vị có thể gọi số phone để liên lạc với Bích Kiều. Dạ, 510 541 1943. Dạ, thưa quý vị, thì chuyện cuộc tâm tư và trò chuyện của thầy Cho Sang La thì đến đây đã hoàn mãn. Kính chào quý vị và hẹn quý vị vào một cái dịp khác thầy có thể đến Viện An, thì chúng tôi có thể mời thầy lên để tâm sự cùng với quý vị. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Anh chúng tôi, và xin cảm ơn chị Thúy Phương. Dạ, xin cảm ơn anh. Come on, thank you.